Một chuyện luân hồi tại Mỹ. Vào khoảng năm 1956, ở Mỹ có một thiếu phụ 33 tuổi tên là Simone. Vì quá tin tưởng có kiếp luân hồi nên đã nhờ nhà thôi miên Morebes giúp cô được thấy lại kiếp luân hồi của cô. Nhà thôi miên kia sau khi đưa cô vào giấc ngủ liền bảo: "Thử nhớ lại hồi 10 tuổi cô đã làm gì." Cô Simone trong cơn mê nói lại thuở thiếu niên của cô, những lúc cô đi học, và tả tỉ mỉ những lúc cô nô đùa với bạn. Nhà thôi miên lại bảo: "Bây giờ thử nhớ lại lúc cô mới 1 tuổi cô thấy gì." Cô trả lời bằng những tiếng bập bẹ y như đứa trẻ chưa biết nói. Nhà thôi miên lại dồn hết tinh thần vào cặp mắt, nhìn thẳng vào mặt cô Simone và nói: "Thử nhớ lại tiền kiếp của cô." Sau một lúc im lặng, cô Simone mới nói, nhưng giọng của cô đã đổi khác. Giọng Ái Nhĩ Lan ở Anh Quốc, chứ không phải giọng của người Mỹ. Cô kể lại rằng kiếp trước cô đầu thai vào gia đình họ Murphy ở làng Scott bên Ái Nhĩ Lan vào năm 1789. Cô tả nơi chôn nhau các rốn của mình, cho biết nhiều chi tiết khác về làng này. Cô nói thêm rằng chồng của cô tên là McCarthy, giáo sư trường luật, đã từng cộng sự với tờ báo Belfast News. Rồi sau cùng cô nói đến ngày cô chết, mả cô hiện ở đâu, và cô phải làm ma hơn 1 thế kỷ. Sau đó cô đầu thai vào gia đình họ Simone ở Mỹ vào năm 1923. Nhà thôi miên đã thâu tất cả lời nói của cô Simone về tiền kiếp của cô, và sau đó viết một quyển sách nhan đề là Đi tìm gốc tích cô Murphy. Sách này đã in ra 170.000 cuốn và chỉ trong 3 tháng đã bán sạch. Sau đó nhà thôi miên lại lấy lời thuật chuyện của cô Simone thâu vào 30.000 dĩa nhựa và chỉ trong 2 ngày đã bán sạch. Chuyện này báo chí quốc tế đều có đăng tin. Riêng ở Pháp có tờ Paris thuật lại rất rõ. Ở Việt Nam cũng có nhiều tờ nói đến như tờ Tinh Điển, tờ Liên Hoa, vân vân. Từ đó cho chúng ta thấy luật luân hồi theo nhân quả. Có thể nói một cách chắc chắn rằng chúng ta lúc sinh tiền tạo nhân gì thì khi chết rồi nghiệp lực dẫn dắt tinh thần đến chỗ đó, thọ quả báo không sai. Nếu tạo nhân tốt thì luân hồi đến cảnh giới giàu sang thân người tốt đẹp, còn tạo nhân tội ác thì luân hồi đến cảnh giới nghèo hèn, thân hình xấu xa, đen đúa hoặc tàn tật, khi thăng khi giáng, lúc bổng lúc trầm. Sanh ở một cảnh nào không phải sẽ ở luôn cảnh giới ấy. Nhân có hạn thì quả cũng có chừng. Như người nắm trái banh liệng lên hư không, khi trái banh đi hết cái sức của nó, tất sẽ rơi xuống đất lại. Chúng sanh ở cõi trời hay cõi súc sanh, địa ngục cũng thế. Hễ nghiệp quả hết thì nghiệp nhân bắt đầu trở lại, trong khi hưởng quả tốt. Nếu không gấp rút tiếp tục gây nhân lành thì đời sau chắc sẽ không còn ở trong cảnh giới tốt đẹp nữa. Nếu muốn trái banh một khi liệng lên đừng rớt xuống đất lại thì ta phải chạy theo nó, hứng lấy và liệng lên lần nữa. Cho nên vấn đề chính là phải luôn luôn cố gắng vượt lên mình, nếu muốn mình được vượt lên cao hơn cảnh giới hiện tại. Một điều mà chúng ta không bao giờ nên quên, đó chính là mỗi chúng sanh là một tay thợ tự xây dựng đời mình trong quá khứ, hiện tại và tương lai. Nhân hôm nay, quả ngày mai.